nước dân mang theo phù sa, cá, tôm, chim trời. Khi mùa nước nổi về, một miền Tây rất khác xuất hiện. Chợ miền Tây, nơi bán cả rắn, ếch, cá đồng, chim rừng. Chào mừng đến với Chợ miền Tây mùa nước nổi cùng Phượt TV. Tháng 10, mùa nước nổi lại về trên đồng bằng sông Cửu Long. Từ thượng nguồn, con nước dâng cao, mang phù sa, tràn khắp ruộng đồng. Người miền Tây chọn cách sống chung với lũ như một phần tự nhiên của cuộc đời mình. Sáng nay, dông Riềng, Kiên Giang. Mặt trời vừa lên, dòng kênh trước nhà đã tấp nập ghe thuyền. Những ghe chở hàng đầy rau củ, cá tôm len lỏi qua từng khúc rạch nhỏ. Trên mặt nước, đàn vịt bơi lững lờ, tạo nên một khung cảnh bình yên, giản dị đến lạ. Ở miền Tây, nhịp sống bắt đầu khi sương sớm chưa tan. Mỗi tiếng máy nổ, mỗi lời rao đều là một âm thanh báo hiệu ngày mới. Nhóm trải nghiệm của Phượt TV chọn cách ra chợ bằng xuồng. Một điều tưởng chừng như quen, mà với người thành phố, đó lại là một niềm vui hiếm có. Đôi khi, hạnh phúc chỉ đơn giản là được ngồi trên một chiếc xuồng nhỏ, nhìn mặt nước loang ánh nắng đầu ngày. Bạn có từng đi chợ mùa nước nổi chưa? Nếu có, bạn hẳn sẽ hiểu vì sao miền Tây lại khiến người ta nhớ mãi. Và đây mới chỉ là buổi sáng đầu tiên trong hành trình ấy. Hãy cùng xem điều gì đang chờ phía trước. Chú Vũ đưa cả đoàn bằng xuồng của gia đình. Chiếc xuồng gỗ đơn sơ, thường ngày để trong gara sát mé sông, lâu lâu mới mang ra chạy. Sau khi quay đầu xuồng, chú cho máy nổ lớn. Xuồng lướt êm êm trên mặt nước, xuyên qua những con rạch nhỏ dẫn ra chợ quê. Lúc này, trời vừa nhá nhem sáng. Ánh sáng đầu ngày chưa kịp tan trên mặt nước. Hai bên bờ, lục bình trôi lững lờ. Thỉnh thoảng, chú Vũ phải giảm ga, lách nhẹ qua những khóm bèo ken đặc. Những con đường làng chạy song song bờ kênh. Phía sau là nhà cửa, vườn ruộng nối tiếp nhau. Cảnh vật giản dị nhưng gọn gàng và bình yên. Trên sông không thiếu những điều thú vị. Một chiếc xà lan chở theo mấy cặp đất chạy chậm rãi giữa làn sương sớm. Cảnh quen thuộc ở những vùng đang bồi đắp làm đường. Gần một bến nhỏ, những chiếc ghe lớn đang neo đậu lại. Chúng vừa là phương tiện buôn bán, vừa là nơi của nhiều gia đình miền Tây. Có người sinh ra, lớn lên và sống cả đời trên những chiếc ghe như thế. Không nhà cố định, nhưng có bến, có chợ là dừng lại. Bên bờ là một chị phụ nữ đang giặt đồ. Thấy ống kính lia đến, chị cười tươi, không một chút ngại ngùng. Ngay bên cạnh, một chị khác thì đang làm cá, rửa rau, chuẩn bị bữa sáng trên cái bến nước trước nhà. Ở miền Tây, sông không chỉ để là di chuyển, đó còn là nơi giặt giũ, cả một phần sinh hoạt hàng ngày
gắn liền với mạch nước. Nước sông dùng để rửa xơ, nước mưa hứng từ mái tôn sẽ được trữ lại để dùng trong những việc sạch hơn. Cảnh vật trôi chậm và hành trình đi ra chợ mùa nước nổi cũng bắt đầu như thế, từ những điều quen mà mới. Bạn có từng sống nơi nào mà mỗi sáng phải chèo xuồng đi chợ không? Hay chỉ thấy cảnh đó qua màn ảnh? Nếu có một lần, chắc chắn sẽ muốn đi lại lần nữa. Hành trình chưa đến chợ mà đã kịp thấy cả một miền ký ức lên đên. Giao thông ở miền Tây đang thay đổi từng ngày. Những cây cầu sắt bắc qua sông nối liền đôi bờ vốn cách chợ trước đây. Đi lại giờ thuận tiện hơn. Nhiều khu vực không còn phụ thuộc vào ghe xuồng như trước. Ngày càng ít gia đình còn sử dụng những chiếc xuồng làm phương tiện chính. Thay vào đó là xe máy, ô tô và đường nhựa chạy thẳng đến tận nhà. Nhưng ở những khúc sông như thế này, thuyền vẫn còn đó, nhịp sống bên sông vẫn chưa hề mất đi. Dưới làn nước phù sa, xuồng máy vẫn lướt đều. Trên cầu, xe cộ vẫn chạy qua. Dưới bến, người buôn bán vẫn chờ ghe hàng cập đến. Một miền Tây hiện đại, nhưng đâu đó vẫn còn giữ chút hồn quê. Trên chiếc xuồng nhỏ, các thành viên trong đoàn ai cũng có không gian để trải nghiệm. Người thì ngắm cảnh, người thì tranh thủ ghi lại khoảnh khắc trước ống kính. Có người chỉ lặng im để lòng mình trôi theo dòng nước. Mỗi người một cách cảm nhận, nhưng đều chung một cảm giác bình yên. Bạn đã từng ngồi xuồng đi dọc sông vào sáng sớm như thế này chưa? Nếu có, bạn cảm thấy điều gì rõ nhất? Cảnh vật dần mở ra phía trước và hành trình cũng đang dần chạm tới nhịp sống của khu chợ quê mùa nước nổi. Chỉ khoảng 10 phút rẽ sóng từ nhà chú Vũ, chiếc xuồng nhỏ đưa cả nhóm chạy tới khu chợ trung tâm xã. Chợ không có mái tôn hay nhà lồng bê tông. Thay vào đó là những mái dù lớn, tròn, lục giác, bát giác, sặc sỡ như một tấm thảm màu che nắng giữa nền trời. Ở miền Tây, chợ quê thường họp chỉ từ sớm đến trưa, vừa gọn vừa đủ, rồi lại tan nhanh như một cách nó bắt đầu. Xuồng từ từ cập bến, bên hàng dừa xanh mướt rủ bóng. Nơi đây không chỉ có bến ghe, mà còn có cả bãi đậu xe cho người đến bằng đường bộ. Một kiểu giao thương vừa cũ vừa mới. Khi bước chân chạm bến, mọi người bước nhanh lên bờ. Nét háo hức hiện rõ, như thể ai cũng đang đợi điều gì đó thân quen mà mới lạ. Việc đầu tiên trong một buổi sáng đi chợ miền Tây là tìm món gì đó để ăn sáng. Một quán nhỏ ngay đầu chợ thu hút ánh nhìn. Thịt nướng bốc khói, quạt tay đều, lửa than đỏ rực. Ở chợ quê như thế này, mỗi quán thường bán rất là nhiều món. Không như thành phố, mỗi hàng chỉ chuyên một thứ. Ở đây, một quán có thể vừa bán cơm sườn, vừa có thể bán bún riêu, cháo lòng hay bún xào. Ẩm thực chợ quê không cầu kỳ, nhưng đậm đà, đủ sức làm hài lòng cả những người lần đầu ghé đến. Đây là chợ Kinh Ranh, xã Thạnh Lộc, huyện Dông Riềng, Kiên Giang. Một buổi sáng giữa mùa nước nổi. Chợ quê miền Tây bắt đầu nhộn nhịp từ khi mặt trời còn chưa lên cao. Người đổ về từ các ngõ nhỏ, xuồng cập bến từ dưới rạch. Ghe xuồng, xe máy, người đi bộ cùng gặp nhau tại khu chợ đầu mối ven sông. Ở miền Tây, chợ không chỉ là nơi buôn bán, đó còn là nơi gặp nhau,
nơi bắt đầu ngày mới. Không khí dần nóng lên, tiếng gọi nhau ý ới, mùi cá tươi, mùi rau đồng, mùi khói bếp, tất cả hòa vào nhau, tạo nên một khung cảnh sống động mà quen thuộc. Và khi bước sâu vào hơn bên trong, chợ sẽ mở ra một thế giới ẩm thực độc đáo, nơi rau đồng, chim trời, cá tươi sống cùng hội tụ. Hành trình khám phá chợ quê mùa nước nổi giờ mới thực sự là bắt đầu. Đi sâu vào bên trong, khu chợ bắt đầu lộ rõ bản sắc riêng của mùa nước nổi. Dãy hàng rau kéo dài, xanh ngắt, nhưng không chỉ có màu xanh. Rau rừng, rau thơm, rau ăn lá đang xen cùng sắc đỏ của ớt, tím của bông súng, vàng tươi của bông điên điển. Miền Tây mùa này, đi đâu cũng thấy bông điên điển. Mỗi sạp rau đều có một rổ vàng rực. Đây là thứ rau không thể thiếu trong mâm cơm mùa nước nổi. Bên cạnh là hoa súng, màu hồng tím nhẹ, cọng giòn, vị thanh, vừa là rau, cũng vừa là hoa, vừa là món ăn, lại vừa là ký ức. Vài bước nữa là tới khu bán chim trời, vịt đồng. Mỗi lồng, mỗi rọ lại thêm một âm thanh khác. Không gian rộn ràng nhưng vẫn đậm vị quê. Càng đi sâu, sản vật càng lạ, và không phải ai cũng quen với khu ránh. Không phải ai cũng dám bước chân vào khu này. Nhưng ở miền Tây, ránh là một phần quen thuộc của ẩm thực mùa nước nổi. Lồng ránh xếp thành dãy. Bên trong là ránh nước, ránh hổ hành, ránh bông, loành ngoành trườn qua nhau. Người tò mò thì tới chụp ảnh, người sợ thì nép vào một góc không dám nhìn kỹ. Chủ hàng không giấu giếm gì, chỉ mở lồng cho khách quay phim thoải mái. Có người bảo ránh mà ăn được sao? Nhưng với người miền Tây, ránh lại là món đặc sản. Nướng mọi, nấu cháo đậu xanh, sả. Người quen ăn thì tấm tắc, người chưa từng thì e dè. Ẩm thực ở đây không chiều lòng tất cả mọi người, nhưng đó chính là lý do khiến nó trở nên độc đáo. Bạn có dám thử không? Cạnh khu ránh là một thế giới không kém phần nhộn nhịp. Ếch, cá, cua đồng, những loại sống mà cứ như sắp nhảy ra khỏi mâm. Ngay bên cạnh lồng ránh là một mâm sống khác, nhộn nhịp không kém. Cá lóc, cá trê, lương, ếch, cua đồng, mỗi loại chỉ bày ra một thau riêng, nhảy lách tách. Nước văng ra ngoài, người né, người bật cười. Có loại cá nhảy mạnh đến mức phải vây lưới lên miệng âu, vừa để giữ cá tươi, vừa là cách thu hút sự chú ý. Ai đi ngang cũng phải dừng lại vài giây để nhìn. Có thể là vì tò mò, có thể vì thấy ngon. Ếch đồng được sâu thành từng chùm, cua thì đựng trong thau cao vành, khỏi bò ra ngoài. Người bán lúc nào cũng tay ướt, tay dao, vừa giữ vừa giới thiệu món. Nếu khách không có thời gian thì có thể nhờ sơ chế tại chỗ, nhanh, gọn, tiện. Rất đúng kiểu của miền Tây. Chỉ cần nhìn qua chiếc thau này là có thể tưởng tượng được một mâm cơm mùa nước nổi sẽ có những gì. Bạn đã từng chế biến món nào từ cá lóc sống chưa? Hay đã từng đi chợ mà phải né cá nhảy vào chăn chưa? Còn ở một góc khác, Đoàn vẫn đang đi lựa đồ để chuẩn bị bữa ăn cho ngày hôm nay.
và cả những ngày sắp tới. Mỗi người đi chợ đều có một cái kiểu riêng. Có người thì chỉ ngắm, có người thì chọn kỹ, còn có người thì mua rất là nhanh mà chẳng nói gì nhiều. Anh chính thổ địa nơi này, đi chợ như thể quen mặt từng sạp hàng. Trên tay anh, túi lớn, túi nhỏ, chút chim trời, vài con rắn đồng, một ít cá ba sa, cá trê. Đi sâu thêm vài bước là khu trứng và mắm. Trứng vịt đồng xếp từng khay, trong đó có loại người lần đầu nghe tên sẽ giật mình. Trứng dữa và cả trứng thúi nữa. Không phải ai cũng dám ăn, nhưng với người mê, đây là món khoái khẩu. Ngay cạnh đó là sạp mắm. Mắm cá lóc, mắm thái, mắm linh, từng hũ, từng rổ. Chỉ cần thêm chút rau rừng, ít hoa bông là đủ để nấu một nồi lẩu mắm thơm lừng cho cả nhà. Đây không chỉ là món ăn, đây là hương vị quê. Thứ khiến người miền Tây xa xứ nhớ nhất chính là mắm. Chợ lúc này bắt đầu vãn dần. Người mua đã đủ đồ, người bán thì chuẩn bị thu dọn. Cả nhóm cũng sắm sửa trở về. Cả nhóm đã đủ đồ. Người xách cá, người mang rau. Dưới bến, chiếc xuồng đang chờ sẵn. Bóng cây dừa nghiêng phủ cả một mặt góc nước phù sa. Mặt nước vàng đục, màu đặc trưng của mùa nước nổi. Trên mặt đó là bóng người, bóng chợ, bóng đồ ăn đang chờ được nấu lên. Tay xách, nách mang, ai cũng mệt nhưng vẫn tươi cười. Thứ đem về không chỉ là sản vật mà còn là cả cảm giác no nê, trọn vẹn của một bữa sáng miền Tây. Bạn còn nhớ lần cuối cùng mình đi chợ quê là khi nào không? Hãy chia sẻ cùng Phượt TV nhé! Chiếc xuồng lại rời bến. Chợ lùi lại phía sau. Phía trước là nhà chú Vũ. Và hành trình ẩm thực miền Tây đang chờ bắt đầu. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng hành trình này. Nếu bạn cũng đã từng đi chợ quê, từng nhớ mùi bông điên điển, hay từng sợ, vẫn còn tò mò nhìn vào những lồng rắn, hãy để lại một bình luận nhé. Chúng tôi vẫn còn nhiều trải nghiệm sắp tới. Đi bắt chuột, thả lưới cá, nhóm lửa nấu ăn. Và tất cả đang diễn ra tại miền Tây mùa nước nổi. Đừng quên đăng ký Phượt TV và chia sẻ video này nếu bạn thấy một chút tuổi thơ, một chút quê hương, quê nhà trong đó. Sau chuyến đi ngập tràn sản vật, cuộc hành trình tiếp theo là về nhà. Họ sẵn sàng biến những nguyên liệu thô sơ này thành một bữa tiệc ký ức. Hành trình ẩm thực chân thật nhất bắt đầu tại đây. Đây, đồ ăn quá trời luôn. Sau một chuyến đi chợ về thì săn được quá trời mồi. Đó, sinh tồn đó. Đắt nước lên rồi đổ mắm vô đầu cái mình kho cho nó gà. Và đây chính là trung tâm của mọi sự chú ý. Nồi lẩu mắm. Họ biết nó lạ lùng, nhưng tin rằng nó xứng đáng là một thử thách vị giác. Lần đầu tiên bạn ngửi thấy mùi mắm là đã hết hồn hay mê mẩn? Hãy bình luận ngay
về cảm xúc đó. Xin chào các bạn đang đến với Phượt TV. Và hôm nay anh em chúng tôi đang về miền Tây mùa nước nổi. Chính xác là đang ở Dòng Riềng nha các bạn. Đây, có bịch mắm này các bạn, miền Tây này, bông điên điển này. Tổng kết lại là anh em còn có mua cà nữa. Cà này quá ba cháy luôn, nấu quá ngon. Rồi trên bếp lửa nóng. Chú đang nấu cái mắm nha các bạn. Chuẩn bị làm cái lẩu mắm nha. Đây là mắm mua ngoài chợ về này. Cô kho mắm. Cái mắm này mình pha như thế nào cô nhỉ? Mắm này mình đắt nước lên rồi đổ mắm vô đầu cái mình kho cho nó gã, cái mình lượt nè. Mình lượt mình lấy cái nước rồi cái mình chụm sâu lên. Bước lọc mắm thịt heo, không chỉ là kỹ thuật, đó là sự kiên nhẫn. Đây là bí mật của hương vị. Phải khéo léo để lấy đi cái hồn cốt nhưng vẫn giữ được độ trong. Đó là sự chân thật, không thể sao chép. Điên điển rồi nè. Một shop này lớn quá. Trong gia đình bạn có bí quyết nấu lẩu mắm nào hay hơn không? Hãy chia sẻ cho Phượt TV và mọi người cùng biết nhé. Cô chú đang làm rau. Cái này nhúng mắm là bao ngon nha. Trong khi nồi mắm đang ủ hương vị, họ đi tìm đến sự cân bằng của gỏi bông điên điển. Cái hoa dại này là món quà mà mùa lũ mang lại. Liệu vị giòn thanh của nó có đủ sức làm dịu cái nồng nàn của nồi lẩu mắm không? Chúng ta hãy cùng xem nhé. Nhìn mâm gỏi bông điên điển này, họ như nhìn thấy tuổi thơ, giản dị mà đầy đủ. Món ăn này mang lại cảm giác bình yên và no đủ. Bạn có kỷ niệm tuổi thơ nào về mùa nước nổi không? Nếu có, hãy nhấn thích và kể cho chúng tôi nghe trong phần bình luận nhé. Chủ tiệm cà phê Sài Gòn xưa đang pha trà cho chúng ta các bạn ạ. Anh đang pha cà phê gì đó anh? Đây là Robusta. Đây là Arabica này. Cái Arabica. Anh tiếc tiền hay sao cái Arabica để pha ít như vậy anh? Không có gì đâu khác. Em tưởng anh tiếc cà phê chứ. Về miền Tây là chơi luôn cái pha cà phê như thế này nha các bạn. Luôn một cái to, nó làm một ly to uống cho nó sướng. Soi cho nó xanh. Rồi, Chín nó làm gì đó anh Chín? Mua cái cá ba sa nè. Về chúng của mình có bánh em ở thành phố về mình có bấm trước đi. Cá ba sa là phải sơ chế vậy hả anh Chín? Sơ chế rồi nó cạo sạch ba chế thấy không nè. Nước dùng bún mắm đã đạt đến độ hoàn hảo. Mọi thứ đã sẵn sàng. Họ nhìn mâm cơm mà như nhìn thấy tuổi thơ, giản dị mà đầy đủ. Hãy tận hưởng. Bông cù nèo nhá. Mê đất hả? Cái này tên gì? Đó là rau nhút. Nhút. Rau má nha, vườn nha các bạn. Toàn bộ cái rau này là rau vườn nhà hết đó. Đây là cù nèo. Còn tất cả sản phẩm trên bàn là sản phẩm sinh tồn của ngày hôm nay á, cầm 1 triệu ra chợ sinh tồn. Bông điên điển. Đây, tép kho. Tép xào bông điên điển nha các bạn. Đơn giản. Húp một muỗng. Bạn cảm nhận được cái vị mặn mòi của phù sa không? Nó là sự chân thành. Có người bèo ở chỗ đất mình phải có, thấy không? Các bạn. Các bạn mà. Tôi có một cái câu hỏi kinh điển.
Nếu phải chọn, bạn sẽ chọn lẩu mắm hay hủ tiếu Nam Vang để làm đại diện cho ẩm thực miền Tây? Hãy vote ngay dưới bình luận nhé. Dù bạn chọn món nào, chúng tôi hy vọng bạn đã có một hành trình vị giác tuyệt vời cùng Phượt TV. Dưới tán xoài mát bên bờ sông thì anh em đang nằm võng nghỉ ngơi, dưỡng sức để trưa nay thưởng thức một món ăn đặc biệt của miền Tây. Nếu video này mang lại cho bạn cảm hứng và muốn thấy nhiều hành trình khám phá hơn, hãy đăng ký kênh ngay hôm nay để trở thành một phần của cộng đồng chúng tôi. Hành trình khám phá không bao giờ dừng lại. Hãy đón xem video tiếp theo cùng chúng tôi. Đây là một hành trình trong chuyến đi miền Tây mùa nước nổi. Nét đẹp đồng quê. Cảm ơn anh em. và hẹn gặp lại. Được cái quá trời. Mọi người cũng đang Phi lên đó rồi tới đầu lấy ra mình bắt nước sôi. chúng đang làm mồi nha. Rồi hổ chúng ta đang đến buổi sáng ở miền Tây nha các bạn. Một cái cỡ mình trái là đây. Siêu đầu bếp. Chào anh Vinh, chào nhận xét em.